khu vườn nhỏ của nhà mẹ chỉ có vài cây ăn trái vào mùa hè như chôm chôm, măng cụt, bòn bon, bưởi, sầu riêng. Còn mít hay chuối thì có quanh năm. Nơi đây đã nuôi dưỡng và giúp cuộc sống về tinh thần của anh em chúng tôi phong phú và cân bằng hơn. Cảm ơn màu xanh của cây lá khi mỗi ngày đón nhận những giọt sương mai dịu mát, nhảy múa với những tia nắng ấm, được vuốt ve bởi những làn gió mát, ngóng từng những giọt mưa li ti hay quất đau gương mặt. Các bạn biết không, tôi yêu những sắc màu từ các loại hoa trái mùa hè trong khu vườn nhỏ này đã được chăm sóc từ cha mẹ và anh em của chúng tôi. Tôi yêu.
Con tay. Rồi vô được hết một bịch rồi. Nó đưa nhiều lấy nhiều chứ giờ biết sao nha. Đó thì anh về trước đi, em ở đây. À, hôm qua là 10 hay 11 á. Đó không chịu đi, đi ở canh nó cũng. Qua 10 hả?